Good morning, hello cả nhà, hello, welcome back trong khoang cuộc sống Mỹ. Thời tiết lạnh mình phải đậu xe ở trong gara của mình để mình tránh tình trạng xe bị đông đá với buổi sáng nó rất là trơn trợt, giống như xe nó cần một thời gian để nó warm up đó. Weather watch in the state's power grid for the year, and it's because temperatures will drop this weekend and even farther at the beginning of the week. Lows in the teens Monday and Tuesday morning. That looks like it will be a couple of days below freezing. ERCOT has issued a weather watch, but as of now anticipates normal conditions. Whenever temperatures drop into the teens and demand increases on the power grid, memories return to the February 2021 winter storm where the power grid failed, knocking out power to millions of Texans for days. Annual parade set for 11 a.m. Saturday after the explosion at the Sandman Signature Hotel. Nhiệt độ sẽ rớt xuống nhiệt độ đông đá 2 ngày nữa là sẽ rớt xuống đông đá. Thì nhắc lại cho mình nhớ vào tháng 1 năm 2021 là hệ thống điện ở đây nó bị fail, bị rớt đó quý vị. Do nhu cầu quá nhiều, điện bị cung cấp không đủ, để ra cái tình trạng mà cúp điện xung quanh đó, ví dụ như gọi là blackout đó, tùy theo quận hay là tùy theo khu vực mình ở, họ xây dòng cái Thank you, Mr. Chairman. Excuse me, Hunter. Apparently you're afraid of my words. Biden's lawyer, Abby Lowell, staying outside the hearing room. His client is willing to testify, but only in a public setting. What a shame of freedom. Biden gave a statement outside the Capitol last month instead of showing up for his deposition. On Capitol Hill, Ryan Schmelz, Fox News. Your Money News, Google laid off hundreds of employees working on its hardware, voice assistants, and engineering teams as part of cost-cutting measures. The company said it would lay off 12,000 employees, or around 6% of its workforce, last year. I'm Nicole O'Shea. Our next news update is at 7:30. Check back several times throughout your thực tế của năm nay cũng chưa có gì sáng sủa nha bà con, thì còn bị lay off nhiều lắm. Cowboys back on the practice field yesterday up at the Star in Frisco, getting ready for this big weekend, the NFL's Super Wildcard Weekend, where we've got 6 games coming up Saturday, Sunday, Monday. The only one we're thinking about around here, obviously, is the Cowboys and Packers Sunday. That's at 3:30. Good morning from our Mullen & Mullen Law Firm Sports Desk, MC Bland. Dallas, so good in the regular season, 12 wins for the 3rd straight year, able to slip past the Eagles somehow and win the NFC East, able to climb to the number 2 team in the NFC going into this game on Sunday. But the bottom line, they've got to prove it now that we're in the part that people care about, the playoffs. Here's Micah Parsons. Everything's on the line. There is no more next week. There is no more tomorrow. There is no more we got to get better. It's when I go home and everything matters. Every play, every ace, every yard. Yeah, he's tired of being one of these teams that gets into the postseason, but then after 1 game or 2, they're out. You'd like to think that they've got to get this year to the NFC Championship, maybe into the Super Bowl, for everybody to consider this season a success. Well, the guy who was successful for so long announced his retirement yesterday in college football. Nick Saban, it's up and down. Signals pointing toward this for a very long time, but the problem is every time you're scared to breathe that, somebody wants to punch you in the mouth and say that he's never going to retire, that he'll be there forever. He's 72, should be able to enjoy, I think, his retirement, and he won't be alone. Bill Belichick and the Patriots are expected to part ways today after a great run, 24 seasons together, 6 Super Bowl titles, but it's time for a change. That's your check on sports. Steve Lamb. WBAD salute. Đội Cowboy của em tuần này 3 giờ rưỡi sẽ đụng đội Green Bay tại sân nhà, nó gọi là Super Wildcard. Thắng 12 trận regular, là trận thường đó, 12 trận liên tiếp 3 năm. Rồi vô chơi vô vòng chơi lội trực tiếp đó là bị rớt. Năm nay là hy vọng được với Green Bay.
sẽ tiếp tục ưu thế vòng 2. You said he sounded like you. He sounded like I did this morning. You sound like my grandma did. Is he getting better? Yeah, we did some Isaac Hayes tunes. Oh, did you? Yeah. Good. All right, good. Good call it a day. Yeah. Hopefully he comes back tomorrow. Thời tiết này rất là dễ bệnh. Bà con cẩn thận nha. For this weekend's parade in downtown Fort Worth because of the hotel explosion. So we wanted to kind of nail that down again for those of you who may have been driving distracted. Here we go. So, Monty, you have probably a better... Yeah, it's going to run... So here's... It's not much of a deviation. It's going to run south to the Convention Center, turn east on 9th Street, and then rather than heading toward Houston Street, which of course is where the issue is, as originally planned, after one block, that parade's going to turn north on Commerce. It'll return back to Weatherford Street, and basically it'll be kind of back on track. So it's not a huge deviation from what they were going to do to begin with, but they're just trying to keep people as far away from that explosion. And I've seen some live footage fairly recently. Sự công viên đang nói vụ mà nổ ga ở khách sạn Fort Worth đó. Chương trình tiếp tục người ta bình luận về vấn đề đó. Những nhà chức trách thì người ta cũng đang điều tra lý do tại sao bị nổ. Thường nổ như vậy là do nó xì ga dưới lòng đất hoặc là trong cái nhà, những cái nền đó mình không biết. Có lửa là nó nổ thôi. Nhưng mà làm như là bà con cũng thủ 1-2 bình ga trong tình trạng mà nếu có cúp điện bất tử. Hôm nay Sống này. You can ride in the gator with me from down on the bottom up to the top. And all my life, I've always asked myself, would you like to ride a gator? Call in USB lên here. Hey man, you remember? You remember? It's on the bucket list. That was I like the lift here, man. You know, lift out there so far. on the radio. They have no idea what we're talking about. We're talking about Not like quick, man. riding by the bar gator. Cái chính của tuần này là phải coi cái thời tiết lạnh thôi. Cái đó là cái quan trọng của mùa đông ở Texas rồi em. Thì nó không có lạnh thường xuyên đâu. Thường nó xuống nhiệt độ thấp quá. Tất cả những ống nước đồ. Cái cách lái xe của mình cũng chưa từng quen. Okay, mình go kịp. Byron. Rồi mình stop đợt đầu tiên nhả học sinh xuống rồi, giờ mình đi đây tiếp tục cày trận 2. Sáng mà lái Uber kìa đó. Nói về vấn đề mà lái xe chở con mình đi học thì cũng vui lắm. Lúc mình còn thanh niên lập gia đình thì cũng nghĩ là cũng có, mình nghĩ là lập gia đình cho có đôi có bạn, xong rồi có con có cái để mình tiếp tục dòng máu anh hùng, thì cũng làm giống như mọi người thôi, không có gì hơn mà cũng không có gì kém. Cái đặc biệt của mình mà mình nghĩ tới giờ mình nghĩ giờ mình đang chở Ryan đi học, là Ryan năm nay hình như 17 tuổi rồi. Cái vấn đề ở đây em nói là khi mà mình có gia đình, mình có đứa con đầu tiên mừng lắm, trời ơi, đứa đầu tiên nó bước đi, mình cảm thấy giống như là cái gì đó thiêng liêng lắm. Rồi cũng ráng nuôi cho lớn, mình hy vọng con lớn xong xuôi rồi tập lái xe. Lúc nó nhỏ thì khổ theo cái nhỏ, bước đi thì nó té, trời ơi. Mỗi lần mà trái gió trở trời thì nó bệnh, thí dụ vậy. Đó là cái cuộc sống tuần hoàn tự nhiên mà ai cũng phải trải thôi. Rồi xong lớn lên, đứa thứ nhất, đứa thứ hai thì mình nghĩ đứa thứ nhất thế nào cũng
lái xe nó chở đi học, mình khỏi phải chở. Nó lạ cái là nó có xe rồi cái là đi học xong đứa thứ hai cũng vậy. Mình cứ nghĩ hy vọng là mà không phải là mình nặng nữa, nhưng mà nó cũng gánh đỡ đi phần nào, mà rốt cuộc rồi cũng không được. Thí dụ vậy thì là cha mẹ thì bậc cha mẹ thì theo em nghĩ lúc nào cũng phải lo hết, chứ không phải nói nó lớn là mình khỏe. Theo em nghĩ là vậy. Thí dụ như mình phải lo từ theo giai đoạn nữa, khó vậy. Nhỏ thì lo theo nhỏ, mà nó vừa nó teen phải lo theo teen, rồi lớn phải lo theo lớn. Cái nhiệm vụ của cha mẹ là không bao giờ mà hết. Đặc biệt là ở đây là em thấy như vậy. Đó là do mình, còn từ đó nó cũng nay mai nó lớn, nó cũng tự bay đây, xứ tự do mà không cần mình. Lớn là dạo cánh bay xa đó. Nhưng Mỹ em nói đây là bận cha mẹ, mình phải có trách nhiệm vậy thôi. Không phải mình mà người Mỹ cũng vậy chứ. Thì nếu làm được như vậy tốt cho mình. Nếu mà mình có khả năng là tốt là cho tụi nó tạo bước đi. Nhưng mà làm gì làm không cãi lại được lực tạo hóa nha. Xin lỗi Minh Tử. Nói về vấn đề mà năm nay em xài thử cái diesel hit á, diesel cái nó hấp mình đỡ lắm. Nếu mà bà con nào mà có cái greenhouse mà thực thụ đó, nên sắm cái cho nó xài, cho cái cây của mình nó xài điện với xài ga thường. Ga thường thì nếu ai có ở nhà có ga, hệ thống ga thì ok, còn không có là đi mua bình ga về xài không nổi đâu. Thứ nhất, thứ hai là cái diesel hit nó chạy để nó cân bằng cái nhiệt độ ở trong cái greenhouse mình rất là lẹ. Ý em nói đây để cho cái hit kia nó nghỉ, nó không bị cháy đường dây của mình.
WVAP and now on FM at 93.3. Make it a preset. WVAP News Time 7:18. We've got the national correspondent Rory O'Neill joining us right now. A whole lot to go over as we get into the Iowa caucuses that are coming up next Monday night. Why don't we kick things off, Rory, by talking about the debate between DeSantis and Haley last night? What happened there? Any fireworks? Anything exciting we took out of that? Well, they were really taking aim at one another, and two 800-pound gorillas in the room. Well, they weren't in the room. Năm nay mấy người mà tranh cử để làm tổng thống, mỗi lần mà người ta họp mặt để tranh luận nữa một đợt như vậy là được làm tới 3 lần, mà không có lần nào có ông Trump hết. Thì tối là ông DeSantis với bà Miller ở tranh luận đó. Bây giờ là sứ công viên đang hỏi ra nói chuyện. Cực khổ cho mấy người mà đi tranh cử. Mấy người nói mấy tiểu bang miền Bắc hiện tại giờ rất là lạnh. So there have been periods where DeSantis and Haley would kind of get into it using maybe not the most pleasant verbiage. I don't want to call it ugly necessarily, but how were they last night? I mean, is it still kind of tending along those lines, or are they sort of trying to be nicer to each other now? It just seems small, and then towards the end, I hate this part of these debates. You know, they say something nice about the other person. Oh, they can barely do it through their teeth, and at least just say they have nice hair or something and move on. But yeah, they couldn't come up with an answer, and they came up. The Ron DeSantis one was quite rambling, and then Nikki Haley just said he's been a good governor, which seemed like a giveaway, really, at an important political point. But again, it all just seems so small, and then Donald Trump and Joe Biden are just sort of waiting in the wings, waiting for November. Who's watching these? I mean, is it moving the needle at all, viewership-wise? No, not at all. And, it's funny, I was talking to 3 different friends last night, none of whom knew the debate or the competing town hall were happening live last night. With everybody kind of teeing off on each other last night, does anybody... Cái vấn đề debate đó thì thật sự mà nói chưa bao giờ em coi của năm nay. Năm rồi chứ năm nay mà để dự mà tranh cử là tại vì mình biết Đảng Cộng Hòa mấy ông đó, mấy bà đó lên thì mình cũng không kết, tại vì cái thần tượng của mình là ông Trump mà. Thì chắc chắn là ông Trump với ông Biden tranh nè, nhưng mà không có sự trợ giúp mà cái bàn tay lông lá mà để trao đổi phiếu đó là ông Biden không có tư cách, chắc chắn luôn. Đây là cách bình luận của em có thể sai nhưng mà ai mà đã từng làm thì người ta hiểu thôi. Thật sự mà nói ông Biden hiện tại giờ mình không phải nói đó là cái tuổi tác của ông quá già đi, mình cũng có ông già, mình ông già từ ba của mình nên là ông Biden có vẻ là ông Biden cũng khá, cứ cho là như vậy đi, nhưng mà tuổi tác cũng không qua được. Cái đảng Dân Chủ là cái đảng mà gọi là bất cẩn, cho một người lên đại diện rồi sau lưng họ lèo lái đất nước, lợi cho những cái phe đảng của họ thôi, khác với đảng Cộng sản. Ăn thịt được, làm trời được, một phần ăn thịt mà làm trời là nó quất mình. Khó vậy. By calling 1-800-246-8751 or go to balanceofnature.com and get free shipping and 35% off your first order by using discount code. Em tới điểm hẹn quen thuộc nữa rồi. Em xin tổng chào, hẹn lại quý vị clip tiếp. Em chào.